đang đi làm nhá. Sao? À, gọi mẹ về hả? Tí nữa mẹ về rồi á. Nha, chờ mẹ tí nhá. Chờ mẹ tắt máy nhé, tí thôi. Bye bye. Làm gì đấy? Hả? Ồ, con bắt ở đâu đây? Tí, con bắt ở đâu mà nhiều thế? Hả? Mẹ mới đi làm về này. Ngô đâu đây con? Hả? Con đi bẻ à? Bẻ ngô ở đâu đấy? Nhiều thế này. Con bắt to lại trước. Làm gì? Làm gì ăn? Con định làm gì ăn? Làm ăn nhá. Để mẹ con nào. Cái này xay làm sợi bắp cho con ăn nhá. Con uống nhá. Rồi để mẹ đi vô mẹ làm sợi bắp cho nhỉ. Rồi đi vào nhà. Đi vào nhà nào. Đi con đi vào nhà đi. Đi vào nhà đó. Rồi. Vô bếp nhá. Đi vô bếp. Mẹ có keo. Lấy cái vỏ ngô này nấu nước nhá. Đây, mẹ lấy cái nồi. Chút cái rau ngô này rồi luộc lên lấy nước. Ván này lâu quá. Mẹ lấy cái dao đi, dao làm cho nó nhanh. Không được. Chờ mẹ tí nhá, mẹ làm xong rồi
cho con uống nhá. Cho bạn dê uống không? Con với bạn dê đi thu hoạch về à? Hả? Đi thu hoạch ở đâu đây? Sao, con muốn ăn à? Nhặt con. Cái cho này. Được rồi, phải nấu chín lên rồi ăn nhá. Rồi. Rồi đó. Xong mày xay lên trước nhá. Thôi tí nữa nhá. Con nén nó. Mua vào hộp nhá. Nè con, nóng đấy, nóng đấy. Tí nữa là được đấy. Chưa hết à? Chắc được rồi, thế nào để mẹ lấy tô mẹ đổ ra. Chờ nguội đã mới xay được nha tiếp. Chờ một xíu đã. Rồi, được rồi.
gói cái này đã nhá. Rồi. Con đưa ra cho bạn dê uống trước đi rồi tí nữa mẹ làm cho con nhá. Con đưa cái này ra cho bạn dê uống trước đi nhá, rồi mẹ làm một ly ra cho con nhá. Rồi đi con. Xong chưa con? Xong rồi à? Ngồi trên đây. Đây, của con đây, ngồi đây, ngồi xuống đây mẹ cho con uống nhá. Rồi, đây này. Đấy, rồi con ngồi đây. Đây. Ngon không? Ngon không? Uống vừa thôi nhá, không là bị bông đấy. Ly to lắm.